giữ Phượng Hoàng, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân nối lại quan hệ. Lâm Canh Tân đã chín mối tình, liệu Triệu Lệ Dĩnh có trở thành người thứ 10 của anh? Bộ phim Đi Cùng Gió đã chờ đợi rất lâu và cuối cùng đã bắt đầu phát sóng. Vì muốn thưởng thức ngay lập tức nên tôi đã đợi đến tập cuối rồi mới xem. Chắc chắn, cảm giác CP của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã không làm chúng tôi thất vọng. Bộ phim này kể về câu chuyện của Sen Sinh Chư cổ đại đi khắp thế giới và gặp Sen Ly, người trốn hôn nhân và vô tình biến thành Phượng Hoàng. Anh ta bị Sinh Chư mua lại và họ dần dần nảy sinh tình cảm với nhau. Sự xuất hiện của Sen Ly đã phá vỡ cuộc sống yên bình của Sinh Chư Sen Jun và tạo thêm chút tươi sáng cho cuộc sống của anh. Cũng là do ở đầu cốt truyện, Sinh Chư đã mua lại Sen Ly, người bị coi như một con gà, và của anh. Cuộc sống ở phàm trần đã thay đổi cuộc đời của Sinh Chư. Anh ta giở trò đồi bại với Sen Ly, khiến Sen Ly tức giận và kiêu ngạo. Anh ta cũng sẽ chăm sóc cô rất chu đáo và thường xuyên chuẩn bị những món ăn ngon cho cô. Chư hạnh phúc, cảm giác hoài niệm. Sau này, khi tà linh ngày càng hoành hành, Sen Ly đã chiến đấu với kẻ thù của mình là Phu Sâng ở biển Hoa Đông để bảo vệ thế giới tâm linh, và cuối cùng đã chết cùng Phu Sâng vào thời điểm quan trọng của Nirvana khi Sinh Chư biết được Sen Ly đang trốn ở Hoa Đông Hải. Anh không thể tin được, cuối cùng cũng biết được sự thật khiến Sinh Chư hoàn toàn tức giận, thậm chí còn chống lại Tian Dao để tìm Sen Ly sau khi được giải cứu. Trong quá trình chăm sóc của Thẩm Lệ, tình cảm của hai người được thể hiện một cách tinh tế nhất, hỗ trợ và bảo vệ lẫn nhau. Mỗi giai đoạn đều có sự phát triển cảm xúc riêng giữa họ, thể hiện sự ấm dần dần trong mối quan hệ giữa hai người và quá trình cùng nhau phát triển. Trong bộ phim này, vì thân phận của hai người rất khác nhau và mỗi người đều có một sứ mệnh nên họ cố gắng hết sức để kiềm chế tình yêu dành cho nhau, cũng là vì cuối cùng họ đã trải qua quá nhiều thăng trầm và gian khổ. Cả hai quyết định vượt qua khó khăn và cuối cùng sống hạnh phúc bên nhau. 02 đếm 9 mối tình của Lâm Canh Tân, liệu Triệu Lệ Dĩnh có trở thành người thứ 10 của anh? Sau khi xem bộ phim Walking with the Phoenix, tôi tin rằng nhiều người hy vọng Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh có thể ở bên nhau, nhưng xét về lịch sử tình yêu của Lâm Canh Tân thì khả năng Triệu Lệ Dĩnh và anh ấy ở bên nhau là không cao. Triệu Lệ Dĩnh từng nói trong một chương trình rằng lời nói và việc làm của cô không hề đơn giản. Cô là bậc thầy về tình yêu, tuy câu này ám chỉ người trong vở kịch nhưng lại khiến Lâm Canh Tân ở bên cạnh cô xấu hổ, bởi vì tiền bối của Lâm Canh Tân chắc chắn là người như vậy. Không khá hơn anh ấy, người bạn đồng tính Wang Si Kong của tôi còn trẻ. Từ khi học trung học, Lâm Canh Tân chưa bao giờ ngừng kiếm bạn gái, 9 câu chuyện tình yêu của anh thậm chí còn được mọi người bàn tán. Bạn gái đầu tiên của Lâm Canh Tân học trung học, tên là Su Sao Khun, nhưng họ đã chia tay cô ấy sau khi tốt nghiệp. Người bạn gái thứ hai tên là Wang Dong, biệt danh là Naogu. Cô ấy là một người Thượng Hải thế hệ thứ hai giàu có với một gia đình giàu có. Người ta nói rằng hai người họ học cùng nhau ở trường đại học. Nhà bạn gái, cha mẹ cô gái đều đồng ý. Lâm Canh Tân mỗi bước đều bị chấn động, Vương Dung cũng ở hậu trường giúp đỡ rất nhiều, bao gồm cả việc đàm phán chấm dứt hợp đồng với Đường Nhân. Đáng tiếc, khoảng thời gian tốt đẹp không kéo dài được lâu, cả hai đã chia tay vào khoảng năm 2013. Nguyên nhân chia tay dường như là do tính cách không hợp nhau, Vương Dung vốn công bằng, giàu có và tính khí thất thường. Lâm Canh Tân có thể chịu đựng được khi cô không nổi tiếng. Đương nhiên, bạn không cần phải nhìn vào khuôn mặt của cô ấy khi cô ấy nổi tiếng. Vào tháng 10 cùng năm, Lâm Canh Tân và Châu Dong Nhiêu hợp tác trong Yêu và họ đã bị các tay săn ảnh chụp ảnh trong một số buổi hẹn hò riêng tư. Vào tháng 7 năm 2014, các tay săn ảnh đã chụp được hình ảnh Lâm Canh Tân và Chiang Meng chia nắm tay nhau và cùng nhau trở về khách sạn. Tuy nhiên, lúc đó cả hai đã phủ nhận mạnh mẽ và nói rằng họ chỉ là bạn bè bình thường, nhưng những người bạn bình thường sẽ không khoác tay nhau đi dạo. Chỉ 3 tháng sau,
Phe của Lâm Canh Tân lại thay đổi, lần này chính là người mẫu trẻ Chen Bai. Người trong cuộc cho biết, Chen Bai đã được Wang Xikong giới thiệu và sớm chung sống. Chen Bai đến gặp bố mẹ cô. Chen Bai là người ân cần, cư xử tốt và nhạy cảm và rất được bố mẹ cô yêu mến. Thật không may, việc theo đuổi sắc đẹp của Lâm Canh Tân vẫn chưa dừng lại. Vài tháng sau, giới truyền thông bắt gặp hình ảnh Lâm Canh Tân hôn người nổi tiếng trên mạng. Wang Liuan khi đó mới 19 tuổi. Trong mối tình say đắm của Lâm Canh Tân với cô, anh cũng vậy. Về quê thăm bố mẹ. Tuy nhiên, ngay khi mọi người nghĩ Lâm Canh Tân đã ổn định thì vào tháng 9 năm 2016, Lâm Canh Tân lại bị phát hiện có mối quan hệ tay bốn. Người phụ nữ đó tên là Sun Y, người từng đóng vai Tao Ye trong Chu Cheo Biography. Cân xin đến nhà anh ấy qua đêm. Vài ngày sau, Phó Giám đốc Beiluzuen, Wang Ruihoai, bị chụp ảnh đón Sun Y vào đêm khuya. Khi mối quan hệ giữa ba người đang mờ nhạt thì một chuyện đáng xấu hổ hơn đã xảy ra. Thẻ ra vào và bước vào. Điều thú vị về căn hộ của Sun Y là Chang Jiai là gia sư tốt nghiệp của Sun Y, và Sun Y là sinh viên tốt nghiệp duy nhất trong lớp của họ được giới thiệu vào trường đại học. Sau khi đọc 7 người yêu cũ trước đó, tiếp theo chúng ta sẽ nhìn vào bạn gái tin đồn số 8 Wang Lai-kun. Hai người cũng đã nhiều lần bị chụp ảnh nhưng đều cứng đầu và không chịu thừa nhận. Hai lần đầu tiên được báo cáo vào tháng 8 năm 2017. Mọi người bị phát hiện đang ăn uống, mua sắm và xem nhà. Nhân tiện, ngôi nhà tôi đang xem là biệt thự Chong Hai Gia Hill ở Thượng Hải, có giá trung bình là 125.100 mét vuông. Có vẻ như Lâm Canh Tân có rất nhiều tiền. Vào tháng 9, cư dân mạng đã gặp Gao Duan và Chao Yu Tinh khi cùng nhau đi du lịch ở Nhật Bản. Vào ngày 15 tháng 4 năm 2018, Chao Yu Tinh đã gửi một bức ảnh của Lâm Canh Tân rõ ràng là Wang Lai-kun, bằng chứng không thể chối cãi. Lâm Canh Tân vẫn không thừa nhận. Ngay khi cư dân mạng đang xôn xao về mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân lại trở thành chủ đề nóng vào ngày 10 tháng 4. Một đoạn video ghi lại cảnh Lâm Canh Tân đi ăn và mua sắm với một phụ nữ xinh đẹp xuất hiện trên Internet. Trong suốt quá trình đó, họ đã trò chuyện và cười đùa. Thậm chí còn cùng cô gái đến trung tâm mua sắm để thử quần áo, nắm tay nhau ngọt ngào trên phố. Người ta nghi ngờ mối quan hệ mới của Lâm Canh Tân đã bị bại lộ. Sau đó, một số cư dân mạng biết được tên cô gái trong video là Si Ruyi, tên thật là Si Wenjun. Cô sinh ngày 29 tháng 10 năm 1999. Cô cao 173 cm và tốt nghiệp Đại học Nghệ thuật Nam Kinh. Bày tỏ Lâm Canh Tân xứng đáng là bạn thân của Wang Xikong và cũng là bạn tốt của Wang Xikong. So với Lâm Canh Tân, người luôn giữ bí mật, Triệu Lệ Dĩnh cởi mở hơn nhiều. Nếu cô ấy thích He Ji-hong, cô ấy thẳng thắn và mạnh dạn thổ lộ, anh He, khi nào anh sẽ kết hôn, hãy xem xét em, và cô ấy không bao giờ giấu giếm cô ấy. Ghen tuông và tình yêu, đáng tiếc Luo tàn nhẫn, He Ji-hong chỉ coi Ying Bao như em gái của mình. Nhìn vào lịch sử mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh, khá đơn giản. Người bạn trai tin đồn đầu tiên là Gao Zichi. Hai người trở thành bạn bè trong Princess Return of the Pearl. Một người là một chi nhê ân cần, dịu dàng, còn người kia là một người vui vẻ và tài năng. Sự ngọt ngào trong và ngoài vở kịch của Xiao Chiên đã khiến nhiều người xem cảm động. Người thứ hai là Chen Xiao, người gần như công khai với công chúng. Cả hai đã nhiều lần thể hiện tình cảm trên nhiều nền tảng lớn và họ đã bí mật thổ lộ tình cảm bằng lời khi giới truyền thông hỏi Chen Xiao về mối quan hệ của anh với Triệu Lệ Dĩnh. Chen Xiao nói với họ rằng, trên thực tế, đó là điều bình thường. Chúng tôi bắt đầu với truyền thuyết về Lu Chân, điều mà lúc đó và bây giờ vẫn chưa được biết đến. Có rất nhiều người biết đến chúng tôi và chúng tôi đã đến với nhau nên tôi cũng rất trân trọng mối quan hệ này và trân trọng cô ấy như thế này. Chạm vào nhau, trò chuyện và cười đùa, nhưng tiếc là không đúng lúc, hai người càng ngày càng trôi xa hơn. Sau đó,
Triệu Lệ Dĩnh hợp tác với con gái quốc gia, cô và Phùng Thiệu Phong, người đóng đối diện nhau, đã giả mạo chương trình. Họ không chỉ kết hôn trên phim trường mà còn nhận được giấy chứng nhận và sinh con ngoài màn ảnh. Nhưng Phùng Thiệu Phong chưa bao giờ tự tin về việc Triệu Lệ Dĩnh có yêu mình hay không. Phùng Thiệu Phong nói rằng điều thu hút tôi nhất ở anh chính là suy nghĩ của Triệu Lệ Dĩnh rất rõ ràng. Đôi khi hỏi Triệu Lệ Dĩnh, anh có thật sự muốn cưới tôi không? Anh vẫn thực sự thích em, hoặc anh ở bên em chỉ để yêu và kết hôn. Quả nhiên, giác quan thứ 6 của đàn ông đôi khi rất chính xác. Chỉ sau 3 năm, Triệu Lệ Dĩnh đã rời bỏ anh. Thất bại, cô ngày càng trở nên hốc hác, nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại mạnh mẽ như mặt trời. Tất nhiên, chúng ta không thể phủ nhận khả năng diễn xuất xuất sắc của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh. Sự hợp tác của họ trong Du Hành cùng Phượng Hoàng rất bắt mắt nhưng lại khó nói về vấn đề tình cảm. Có lẽ họ chỉ đóng vai cặp đôi trong phim nhưng ngoài đời, họ vẫn là những cá thể độc lập.